Chào mừng bạn đến với channel Tự học Forex. Trong video này chúng ta sẽ cùng khám phá một công cụ phân tích kỹ thuật nâng cao cực kỳ mạnh mẽ, đó là mô hình harmonic. Nếu bạn đã quen với các mô hình như là vai đầu vai hay là tam giác thì harmonic sẽ mở ra một cấp độ hoàn toàn mới, nơi mà toán học, tỷ lệ vàng và phân tích kỹ thuật hòa quyện để tạo nên các điểm vào lệnh chính xác hơn. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu mô hình harmonic là gì. Mô hình harmonic là mô hình giá được nối bởi các điểm trên mẫu mô hình theo tỷ lệ Fibonacci. Tùy từng mô hình sẽ có số điểm và số sóng tăng, giảm khác nhau. Theo mô hình này, nhà đầu tư có thể tìm kiếm lợi nhuận qua các sóng tăng và bán khi vào sóng giảm. Điều khác biệt của mô hình này so với các chỉ báo dao động khác là nó sử dụng các tỷ lệ Fibonacci để dự đoán các bước ngoặt cũng như đưa ra các tín hiệu đảo chiều tăng giá và giảm giá qua từng mẫu hình khác nhau. Mô hình harmonic được bắt đầu nghiên cứu từ năm 1932 bởi Gartley. Mô hình được xuất hiện trong cuốn sách Profits in the Stock Market vào 3 năm sau. Mô hình giá harmonic đầu tiên được cấu tạo bởi 5 điểm được nối lại. Việc nối các điểm tạo nên hai đỉnh nối sát nhau ở mô hình bullish hay là mô hình tăng và hình chữ V kép với mô hình bearish hay là mô hình giảm. Các nhà đầu tư sau này phát minh ra nhiều mô hình khác nhau thông qua việc áp dụng các tỷ lệ Fibonacci vào mẫu hình. Fibonacci nó là một công cụ phân tích, giao dịch cơ bản và phổ biến trên các thị trường tài chính, được sử dụng để xác định các mức thoái lui hoặc mở rộng của một xu hướng, cung cấp tín hiệu để nhà đầu tư tìm điểm vào lệnh hoặc chốt lời. Các tỷ lệ quan trọng của dãy Fibonacci bao gồm 0,236, 0,382, 0,5, 0,618, 0,764, 1, 1,618, 2,618. Trong các mô hình harmonic, ngoài những tỷ lệ quan trọng nói trên thì một số những tỷ lệ khác cũng được đưa vào để xác định mô hình như là 0,786, 0,886, 1,27, 2,24, 3,618. Hai công cụ được sử dụng để xác định các tỷ lệ này cũng như nhận diện các mô hình giá harmonic chính là Fibonacci retracement hay là Fibonacci thoái lui và Fibonacci extension hay còn gọi là Fibonacci mở rộng. Về các cái mẫu hình của mô hình harmonic thì mặc dù có nhiều loại mô hình harmonic nhưng chỉ một số ít tồn tại được cho đến nay bởi vì chúng hình thành thường xuyên hơn trên biểu đồ giá. Có thể kể đến một số mô hình phổ biến như là mô hình Gartley, mô hình Butterfly, mô hình Best, mô hình Crab và mô hình Cipher. Mỗi loại mô hình đều có phiên bản giảm giá và tăng giá, nghĩa là sự hình thành của mô hình có thể báo hiệu sự tăng hoặc là giảm giá khi mô hình đảo ngược. Đầu tiên nói về mô hình Gartley. Các mô hình Gartley thường hình thành khi một xu hướng tổng thể đang điều chỉnh. Các mô hình bearish Gartley trông giống như chữ M, trong khi các mẫu hình giảm giá có hình chữ V kép. Các quy tắc để một mẫu harmonic được gọi là mẫu hình Gartley là chuyển động AB phải bằng khoảng 61,8% kích thước của chuyển động XA. Do đó, nếu chuyển động XA là tăng thì chuyển động AB sẽ đảo ngược hành động giá và đạt mức thoái lui Fibonacci là 61,8% của chuyển động XA. Di chuyển BC sau đó sẽ là nghịch đảo của di chuyển AB. Ngoài ra, theo thời gian, động thái BC sẽ kết thúc ở mức Fibonacci 38,2% hoặc 88,6% của chặng AB trước đó. Chuyển động của CD phải ngược với chuyển động của BC. Nếu BC bằng 38,2% của AB thì CD sẽ đáp ứng với cái phần mở rộng của BC là 127,2%. Nếu BC là phần mở rộng của AB bằng 88,6% thì CD phải là phần mở rộng của BC bằng 161,8%. Di chuyển CD phải ở mức thoái lui 78,6% của di chuyển XA. Về mô hình bướm hay là mô hình Butterfly. Mô hình con bướm là mô hình đảo chiều thường được tìm thấy khi kết thúc một xu hướng di chuyển. Được giới thiệu bởi Bryce Gilmore và được tạo thành từ 5 điểm X, A, B, C và D. Hai dạng tăng và giảm của mô hình con bướm thể hiện như ở trên màn hình. Đầu tiên nói về mô hình con bướm tăng hay là bullish butterfly. Thì ban đầu giá tăng từ X lên A. Từ A, giá giảm về B tại Fibonacci retracement 78,6% của đoạn XA. Tiếp đó, B tăng lên C tại Fibonacci retracement 38,2% đến 88,6% của đoạn AB. Cuối cùng, C điều chỉnh giảm về D tại Fibonacci extension 161,8% đến 261,8% của AB. Điểm D là mức Fibonacci retracement 127,2% đến 161,8% của đoạn XA. Đồng thời,
Tại D, nhà đầu tư có thể đặt lệnh mua vì giá sẽ đảo chiều tăng theo mô hình harmonic này. Về mô hình con bướm giảm hay là Bearish Butterfly, giá giảm từ X xuống A. Tiếp đó, A tăng đến B tại Fibonacci retracement 78,6% của đoạn XA. Tại điểm B, giá điều chỉnh giảm xuống C tại Fibonacci retracement 38,2% đến 88,6%. Cuối cùng, C tăng lên D tại Fibonacci extension 161,8 đến 261,8% của đoạn AB. Điểm D là mức Fibonacci retracement 127,2% đến 161,8%. Nhà đầu tư có thể đặt lệnh bán tại D bởi theo mô hình harmonic này, giá sẽ điều chỉnh giảm. Tiếp theo là mô hình con rơi hay là BAS. Mô hình này được nghiên cứu bởi Scott Carney vào năm 2021. Mô hình này có nhận dạng giống với mẫu hình Gartley. Tuy nhiên, AB ngắn hơn đoạn CD. Mô hình này gồm hai dạng tăng và giảm như các mô hình trên. Về mô hình con cua hay là crab, mô hình con cua với 5 điểm giống với mô hình con bướm được phát triển bởi Scott Carney. Tuy nhiên, AB của mô hình này ngắn hơn và CD sẽ dài hơn. Mô hình cũng được chia làm hai mô hình tăng và giảm. Với mô hình con cua tăng hay là bullish crab thì ban đầu giá tăng từ X lên A, sau đó A giảm xuống B tại Fibonacci retracement 38,2 đến 88,6% của AB. Điểm B tiếp đó sẽ tăng lên C tại Fibonacci retracement 38,2 đến 88,6% của AB. Cuối cùng, giá giảm từ C xuống D tại Fibonacci extension 261,8% đến 361,8% của AB. Điểm D là mức Fibonacci retracement 161,8% của XA. Nhà đầu tư có thể mua tại D vì theo mô hình harmonic, giá sẽ đảo chiều tăng. Về mô hình con cua giảm hay là Bearish crab thì đầu tiên giá giảm từ X xuống A, sau đó từ A tăng lên B tại Fibonacci retracement 38,2 đến 61,8% của XA. Điểm B tiếp đó sẽ giảm xuống C tại Fibonacci retracement 38,8 đến 88,6% của AB. Cuối cùng, C tăng lên D tại Fibonacci extension 261,8 đến 361,8% của AB. Điểm D là mức Fibonacci retracement 161,8% của XA. Nhà đầu tư nên đặt lệnh bán từ điểm D bởi theo mô hình harmonic này, giá sẽ điều chỉnh giảm. Đó thì trên đây là một số những cái mô hình harmonic cơ bản thường gặp mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Ở các cái mô hình này thì nó cũng có những cái ưu nhược điểm của nó. Đầu tiên nói về ưu điểm của mô hình harmonic thì mô hình harmonic đưa ra cái điểm giao dịch hợp lý cho nhà đầu tư. Và cái mô hình này thì nó có áp dụng cái tỷ lệ Fibonacci hay là các cái tỷ lệ vàng giúp cho các cái tín hiệu có chất lượng cao hơn. Các tín hiệu mà mô hình mang lại có thể áp dụng ở nhiều khung thời gian. Bạn hoàn toàn có thể kết hợp thêm các cái chỉ báo khác với cái chỉ báo harmonic này để có những cái tín hiệu chính xác hơn. Các cái mô hình này thì nó dễ xuất hiện và lặp lại trên thị trường. Về nhược điểm của mô hình harmonic thì nhà đầu tư khó ghi nhớ các cái tỷ lệ Fibonacci khác nhau trong mỗi mẫu hình. Các cái mô hình thì dễ nhầm lẫn với nhau. Và bởi vì nó là một cái mô hình nâng cao nên là phụ thuộc nhiều vào cái khả năng quan sát của nhà đầu tư. Để có thể áp dụng thực tế các cái mô hình này thì ngoài việc các bạn nhận dạng trực tiếp trên biểu đồ sản phẩm theo những cái tỷ lệ của các cái mẫu hình như là giới thiệu ở trên các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng các indicator để hỗ trợ. Ở trên nền tảng MetaTrader 4 hoặc là MetaTrader 5 thì mặc định nó chưa cài sẵn cho chúng ta cái indicator này. Tuy nhiên các bạn cũng hoàn toàn có thể tìm kiếm cái indicator này để đưa thêm vào cái nền tảng giao dịch hỗ trợ cho cái việc nhận dạng mô hình. Trong trường hợp bạn sử dụng cái biểu đồ TradingView để hỗ trợ cho cái việc nhận định thị trường thì trên này bạn hoàn toàn có thể tìm kiếm đến cái indicator harmonic một cách rất là dễ dàng. Bạn chỉ cần vào trong cái phần chỉ báo, ở trong cái phần tìm kiếm này, bạn gõ vào đó cái từ khóa harmonic. Lúc đó thì các bạn sẽ thấy được khá là nhiều những cái dạng chỉ báo khác nhau phát triển từ cái ý tưởng mô hình harmonic này. Với cái mô hình Pro này là một cái mô hình nâng cao thì các bạn cần phải trả phí mới dùng được. Tuy nhiên với những cái bản TradingView không phải trả phí, tức là các bạn chưa nâng cấp lên cái phiên bản Pro TradingView thì các bạn có thể sử dụng các cái mẫu hình ở phía dưới này. Thì trên màn hình các bạn có thể nhận thấy là một cái mẫu hình khá là cơ bản, đó là mẫu hình Butterfly. Và trong cái mẫu hình này chúng ta cũng có được một cái điểm vào lệnh rất là đẹp tại cái vị trí này. Có thể nói cái mô hình harmonic này nó là một cái mô hình nâng cao, cũng khá là phức tạp để nhớ và áp dụng. Tuy nhiên nếu như thực sự hiểu nó thì các bạn có thể tìm kiếm được những cái tín hiệu có cái độ tin cậy cao hơn.
và rất là tiện lợi. Các bạn hoàn toàn có thể sử dụng TradingView như cái phần trước tôi đã giới thiệu để hỗ trợ cho cái việc nhận dạng mô hình này. Thì trên đây là một số thông tin về mô hình Harmonic mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Trong quá trình các bạn tìm hiểu về cái dạng mô hình này, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Tôi xin kết thúc video ở đây. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký để có thể cập nhật những video mới nhất khi mà kênh phát hành.